pháp xử tích cực. So today we will learn about educational methodology. Positive method. Tôi học phương pháp này của chuyên gia Đức. So she studied this method from Germany. Hôm nay rất vui được chia sẻ với nhóm các bạn. So I'm very happy to share with you today. Thank you. Thank you. Yeah. Chương trình chính của chúng ta là có 3 phần. So we have 3 parts. The first is the positive educational methodology, and the second is introduce some positive method, and the third one is how to teach Kỹ năng phòng tránh xâm hại. the skill to teach the kids the skill to avoid sexual abuse. Phần 2 thì quan sát chứ không có thời gian dạy. The part 2 we just observe. We don't have the time to teach. Chúng ta phải dịch song song nên không có đủ thời gian. Because we have to translate immediately after Vietnamese, so we don't have enough time. Yeah. Đây là tài liệu tham khảo. Các bạn đã có chưa? So this is a book that we introduced you yesterday. Cuốn này đã được đưa vào thư viện của Quốc hội Mỹ. So this book came to the library in America. Chúng tôi đang có kế hoạch dịch ra tiếng Anh nhưng chưa có. And we have a plan to translate it into English, but we have no chance. Đây là toàn bộ những gì chúng tôi được học cái khóa thực hành phương pháp sư phạm của Đức, thạc sĩ thực hành pháp sư phạm Master Trainer. So this is all that we studied from the course of Master in Germany. Yeah. Và đây là tài liệu liên quan đến phòng tránh xâm hại. This is the book for avoid child sexual abuse. Và đây lớp chúng ta có một cô giáo Minh đang muốn cùng với một bạn người Pháp đúng không? Sẽ dịch một vài nội dung quan trọng này để đưa sang video. So we have today a teacher. She will work with a French to translate this book into foreign language. Cuốn này rất đặc biệt. Cuốn này là 2 trong 1. Yeah. Phần này dành cho cha mẹ. We have 2 in 1 in this book. This is for parents. Giáo viên. Teacher. Phần này dành cho trẻ em. And this is for kids. Do chính trẻ em viết. For that is written by kids. Write a kid. Đó là những cái câu chuyện, là những vần thơ. There is the story of poem và tranh ảnh and pictures để giúp trẻ đọc được. to help the children easy to learn this. Rất là nhiều tranh ảnh đẹp, đầy đủ. A lot of beautiful pictures. Đó là tài liệu tham khảo. Và bây giờ chúng ta sẽ làm quen với nhau. So we get to know each other. Các bạn sẽ giới thiệu ngắn gọn tên của các bạn là gì, tôi thích điều gì nhất ở tôi là chính mình á, và tôi mong muốn điều gì trong buổi hôm nay. So you need to introduce your name and what do you like the most about yourself. And the third question is, what do you want in this training section? So one by one we introduce first. So you first, don't waste time. My name is Ashish, and the thing I like about myself is that I love to talk with people and make friends with them. And I expect from this training session is that I learn more about how to teach students and how to control them a bit easily. Okay. Thank you. Thank you. Xin chào. My name is Somek. I'm 22 years old. I'm from India. So the thing I like about myself is I like taking initiative and doing things, hardworking, and I like knowing a lot of people and interacting with them. And the thing that I want to learn from this session is how to be more productive and more interactive with the kids by teaching them. Rất là các bạn dạy chương trình này cho trẻ em Việt Nam phải không? So you teach sexual education for Vietnamese children, right? Yes. Yeah. Okay.
Có lẽ câu thứ hai các bạn hai bạn vừa giới thiệu đã hơi hiểu sai. Chị muốn hỏi là tôi thích nhất điều gì ở chính tôi, chứ không phải là tôi thích điều gì, không phải là tôi thích làm việc với người khác, tôi thích cái này thích cái kia, mà tôi thích điều gì nhất là tôi hài lòng nhất là tôi điều gì ấy. Tôi thích nhất là tôi điều gì. What is of yourself that you feel satisfied most? About myself, the thing that I feel satisfying the most, the thing that I feel the most satisfying about myself is I'm very good at talking to new people, interacting with new people. I start talking and interacting with them very quick, so it's not a problem for me. So I find it very good about me. Tuyệt vời. Thank you. Thế cần bạn đầu tiên có thể nói lại cái điều đó được không? Satisfy myself. Yeah. Yes. What I feel satisfied is like I can make anyone smile. I just talking to them and being wonderful around them. And the second is like I care a lot about people, so it's good. Rất tốt. So hi, my name is Shi Yu. Yeah, and I'm from China. And Tên các bạn lên đây. Từng tên bạn đầu tiên. You just cut to okay, so one thing I'm most satisfied about myself is that I always know what I want, and also I'm very patient with kids. That's like something I'm really like proud of myself. And what's the third question? Oh, what I want to learn from this session. So when we teach, I feel like there is a language barrier in the teaching process. So the method I used to use for my kids is like somehow like not working here. So I want to know like, how can we adapt to the current situation. Thank you. My name is Navyata and I'm from India and I'm 19 years old. The one thing that I'm most satisfied about myself is maybe I'm patient with people, as well as I try to understand others' point of view, like keeping myself in their shoes. And one thing I want to learn from this session is maybe how to convey my message as properly and in the correct way. Oh, my major is psychology. 19 tuổi, rất trẻ. so young. Hi, my name is Shabini. I'm 23 years old and I'm from India. So my major is psychology. And I think I like one thing within myself is I really listen well to people, and I can verbalize my own feelings, and I try to verbalize feelings for other people as well. I like listening to stories about other people. Yeah, and I'm hardworking. Mong muốn điều gì? Chưa nói mong muốn điều gì cho Oh, okay. So I think I really want to relate to the children. And it was today I had a class and it was quite difficult to explain the little primary kids about some of the methods. About sexual abuse and all of those things. I study in science, but I'm not decided my major yet. I think I'm organized. I can do things very properly and on time. I like to listen to others, and I think I'm a good listener. And I will. After this class, I want to get the children's attention and make sure they understand what I mentioned in the class, because
some of the kids are very young and they're just running around in the class and they can't. And they, I think they didn't understand our what we have taught about sexual abuse or other things about the body part. So we need to get their attention. Maybe after this class, I can learn some skill to get their attention. Hi, I am Paula. I'm from Mexico. And I love about myself that I'm very passionate about everything I do. And I feel very satisfied that I feel I motivate people. And I want to learn how to control more the kids. And also I do feel as well that we have a very big cultural barrier with the kids because of the language. And they get distracted a lot because of that. So it's very hard to hold their attention. So Em giới thiệu cho mọi người biết về em. Hi everybody, I'm Minh. I'm from here. I'm from Vietnam. What I satisfy about myself is that I'm also very. Find the passions also in everything I done, and I got some experience in international relations, and I have a lot of friends from every country in the world. So that is one of I find interesting in my life. In today's training sessions, I would like to know more about the sexual, how to teach children from protect themselves from sexual abuse. That's all. Thank you. Very nice. Còn ba bạn giúp chúng ta hôm nay thì cũng nói ngắn gọn về mình tí xíu. Em đúng rồi, em nói tiếng Việt ngắn gọn cho chị nghe không? Dạ, em tên là chị em tên là Vi. Hiện tại em đang là học sinh của sinh viên năm 2 của trường khoa học đại học xã hội nhân văn. Em học tiếng Đức. Em có mong muốn gì cho buổi hôm nay không? Dạ, tại vì em rất là muốn biết về việc kiến thức về xâm hại tình dục của chị em, với lại tại vì em đi dạy cho nên là em muốn biết kiến thức về các em. Cảm ơn em. Dạ. Thế còn em đang quay phim tên là gì? Dạ, em tên là Nhung và em là sinh viên năm 2 của trường Đại học Tài chính Marketing. Thì em mong muốn là mình cũng giống như mấy bạn là có thể kiểm soát được các bé khi mà mình dạy. Với lại việc truyền đạt mấy cái kiến thức về giáo dục giới tính thì mình phải làm cho các bé dễ hiểu hơn với lại dễ nhớ hơn. Mình cũng là tên các bạn tên em. Dạ, Nhung. Nhung này, Minh này, Vi này, còn em? Em tên là An. Thì năm nay em 20 tuổi và em làm ban tổ chức cho dự án này gần 1 năm rồi. Thì cái điều mà em tự hào nhất về bản thân là em rất là vô cùng là có trách nhiệm, và cái điều hôm nay em mong muốn là những cái kiến thức này có thể giúp ích cho các bạn, để giúp cho các bạn học sinh ở Việt Nam có thể phát triển tốt hơn trong cái quá trình lớn lên. Ok, bây giờ An nói tóm tắt ngắn gọn tên ba bạn cho mấy bạn này nghe thôi. So this is V, and she's the sophomore in USSH in Vietnam, at a university in Vietnam, and she studied about Germany, and she just want to help the kids in Vietnam and help herself to gain the ability to teach. And there is Nhung, and she is freshman in the university in Vietnam, and she just like you want to know how to control the kids in the class. Okay, and my name is A. I'm 20, and I think you get to know myself. Chúng ta đã vừa làm quen xong. Như ba cô làm quen này, các bạn có hiểu cái mục đích của tôi làm cái hoạt động này không? Do you understand the purpose that we did? The purpose of introduction about yourself and answer 3 questions. Mục đích với tư cách là một giáo viên sẽ đứng lớp để giảng. The purpose that you are, in case of you are a teacher will stand here and teach for the kids. Do you know the purpose of 3 questions?
So the first question to tell about ourselves is to know each other, and she get to know us. Second question, which was about what are the good things about me, is like knowing the positive things about me and also knowing the negative things about me. And the third thing is what we can achieve from this learning session so that we can improve ourselves in the future. Thank you for this. Rất tốt. Cái mục đích của cái hoạt động này á, chúng ta là giảng viên đứng lớp, chúng ta phải nhớ được cái tên của học trò. Đấy là mục đích thứ nhất. Chúng ta phải biết tên nhau và trao đổi bằng tên. Mục đích thứ hai là chúng ta phải nhận ra điểm tích cực ở nhau và để khen nhau. Đặc biệt học trò nhỏ càng thích khen. Mục đích thứ ba đó là biết được cái mong muốn của học trò muốn gì ở chúng ta. So the first purpose of the first question is that you need to know and remember your students' name, each of name in the class. And the second question into that you need to know the positive thing about each other. And the third one is that you need to know what your student need from you. Nhất là trẻ em phải nhấn mạnh nhất. Especially the kids. Yeah, and one more, the kids is always want us to accomplish them. So always accomplish them when it necessary. Dịch mục đích thứ ba chưa? Hiểu cái nhu cầu. Ok. Có ai hỏi câu hỏi gì không ạ? Do you have any questions? The kids are really small. How would they know what are their positives and negatives are? So the kids is so small. Câu hỏi rất thông minh. Câu này á, để ta nhìn thấy cái tốt của ta và ta học cách nhìn cái tốt của người khác. Còn khi để ta khen học sinh. So this question is that we see our positive thing about ourselves, and then we can see the positive thing about others, and we can use it to accomplish our students. Giáo viên khen học trò. Teacher accomplish the student. Yes. Nhưng câu hỏi của bạn làm tôi nhớ được mục đích mà tôi quên nói. Giáo viên chúng ta phải rất tự tin về mình trước lớp. Now one more purpose that she forgot, that you need to be so confident in front of the class. Ok. Chúng ta đi tiếp nha. Cái mong đợi của tôi với các bạn đó là các bạn tham gia, quan sát và thực hành. So the desire from our trainer today is that you must join our training and then use your observation and practice more and more. Mặc dù hôm nay cũng sẽ không có nhiều cái để quan sát lắm vì chúng ta không có cùng ngôn ngữ. Although we have the language barrier, so maybe some difficulties for you to observe. Rất sorry, rất là xin lỗi các bạn. So sorry. Chúng ta đến hoạt động tiếp theo. Xin hỏi các bạn câu này. Học sinh thích một giờ giảng kỹ năng như thế nào? Một giờ giảng kỹ năng mà phòng tránh xâm hại đó. Học sinh thích một giờ giảng như thế nào? So how is a skill class that make the student like? Nhớ là giờ giảng kỹ năng đấy nha. Giờ giảng kỹ năng phòng tránh xâm hại đó. A skill classes. Học sinh thích một giờ giảng như thế nào? How is the skill class that makes the student love it and then want to join it? Bạn chuẩn bị như bạn nha. What are the skill classes? Học sinh nhất là học sinh nhỏ mà các bạn tiếp xúc ở Việt Nam. Especially primary students. What are the skill classes which will make the children interested in the classes? My skills. अच्छा मतलब drawing, art and craft. Drawing. My skills or No, So, skills. what factors in a skill class make the students feel interesting? I don't get what do you mean by skill class? That is the class teaching them a bit So the class the needs to skill be- to protect themselves like this. Okay. Yeah. I mean the class that you teach the student about educational sexual education. That is the skill. The soft skill class. Em nhớ là chị hỏi học sinh thích một giờ giảng như thế nào. Chứ em đừng giải thích quá nhiều về cái tên chủ đề. Chị chỉ mới là cái giờ giảng là kỹ năng. Your skills you use in the class to make the people interested in the class. Giờ mà các bạn đang có dạy đó, tức là cái mục tiêu các bạn lên đây là để học cái cách giảng. Thì tôi đang hỏi tâm lý học sinh thích cái gì? I think like the body language, like the way you express. Like if you're like this, No. What makes the student feel interesting? How? Well, also
Also the body language. Yeah. Tâm lý học sinh em hỏi là Like you have like to move, you have to use all your body to express What what you makes the say. student likes to join? Interaction. You need to interact with the kids more. You need to make them involved in more em ghi activities. tương tác. That's what I think. Em ghi tiếng Anh, cô biết hơn hay sao? Ok, thích giáo viên dùng ngữ cơ thể. Have body language than the voice. Tương tác. Then interaction with the kids. Lot of activities. Nhiều hoạt động. Đúng rồi, nhiều hoạt động. Ok. Em ghi một thứ tiếng thôi, không cần ghi hai mất thời gian. Lại tiếp tục. What do you think? What are those called? Reinforcements. Reinforcement, positive reinforcement. Positive reinforcement. How do I say it? Positive reinforcement. Everything that it You get a reward. Yeah. rewards. Thưởng, đúng rồi. Thưởng. Học sinh có muốn được thực hành không? Ask questions and Do they want to practice? Do you think the student want to practice in a class? Practice. you need to make them interested in your topic. You need to invest their interest in the topic Ok, chủ first. đề hấp dẫn. Ok. Yeah, and Em nhắc lại câu hỏi của chị, học sinh có thích được thực hành không? Do you think that the student like to practice in class? Do you think that? To interact. No, Ví dụ practice. như là gặp kẻ xấu thì nó phải làm thế nào? Yeah, they want to practice the skill that they learned from your class. in starting they don't feel interested, but eventually when we talk to them and we make them interested and interact with them a lot about the topic, eventually they like to learn and they want to practice whatever we are teaching them. Có nghĩa là học sinh muốn. Học sinh có thích một không khí vui vẻ không? Do students like happy, funny atmosphere in class? Sometimes they are scared, they are very shy, they're not like small kids. They don't like talking, they're really shy to talk to foreigners and like people from different But countries. you think they like this? They like it, but then Thích đúng không? the kids are very straightforward. They don't lie. If they don't like it, they'll say I don't like it, and if they like it, they'll say I like it. Ví dụ học người giáo viên cần có trò chơi cho trẻ. For example, a teacher have a games for kids. Do you like it? Do you think they like it? Yes, they like playing games and everything. Trò chơi. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ cái giờ mà các bạn nói rất là hay. Có cái body language, có game, có happy. Tất cả những cái này rất là hay. So these very good things. Đây là một cái cụm từ mà rất là quan trọng. Happy teacher and happy student. Yeah. Một giờ giảng tốt là một giờ giảng người học hài lòng và người dạy hài lòng. A good period is that happy teachers and happy students Hài lòng. feel satisfied with the class. Ok. Câu hỏi đặt ra là làm sao cho người học hài lòng? Làm sao để mình có thể tạo ra những giờ học happy? So the question is, how can you create the successful lesson, the happy lesson for the kids? Make them involved more in the topic. Đâu, chưa trả lời ngay. Not just immediately answer the question. Em dịch chính xác câu hỏi này cho họ. Làm thế nào để có một giờ giảng happy và chia sẻ kinh nghiệm và bí quyết giảng dạy của bạn? How do we have a happy class so that you can share your experience and tips that you use in teaching the kids? Suy nghĩ 2 phút. Thinking about it into Can you you just understand. Nhớ lại những kinh nghiệm của mình. Can you say the question? Question. So the first question is that how do you have a happy class? And the second last question is that share your experiences and the tips that you use in teaching. Think about it for 2 minutes. Mình tham gia cùng nhé, chia sẻ. Em tại vì khi họ nói chị đã nhớ rồi, em nên ghi vào tiếng Anh để họ còn theo dõi lại nha. Vì chị đã nhớ cái nội dung của họ rồi. Cái này con số từ chị biết, chị nói không được, nhưng chị nhìn chị hiểu được. Cứ ghi tiếng Anh. Ok, không, tí nữa em đi cái ý kiến để có giờ học hạnh phúc. Em sẽ ghi nhanh ý của họ luôn.
Em ghi là cái giờ học hạnh phúc này. Em ghi thoải mái. So you can discuss together. Oh, So I no. Đáp Minh có thể trao đổi với and if Axis. you want to make Yes, them yes. happy, just do something they like. Hai người vừa gặp. How do you get some? Couple. Here. Couple working here. They working here to discuss about to do regular question. I do whatever they want. They're just happy. Yeah, so that's like easy. But maybe music doesn't always work. I'm just kidding. Main thing is that from starting you get it involved and active, they're more factors. So they'll be more into it. It's the first word that is initiation of the class starts very good. They start with a strong and active note. They start strong. Yeah, but it's also Student. possibility that they're gonna go crazy. Yeah, they will because they're kids, they're interested, so they're just enjoying it on the school. Then put someone else. Before even the class starts, like we will watch the class. So like 15 minutes before, so we can see the kids before the class starts. We can like interact and know kids and ask them names and so they get comfortable with us. So then guide and start teaching. So they are like very shy. That's like they don't feel that much shy. Because I have that Time's up. So please pay attention. Time's up. Yeah. Bây giờ tôi cần hai người như bạn nên sẽ nhờ Minh lên đây cùng với Vi. This means to. Maybe I want to take notes on your ideas on your board. Oh, okay. Not your idea. Minh sẽ ghi bên chẵn, còn Vi sẽ ghi bên lẻ. Em dịch. This is the odd and the even. Ok, bây giờ xin bắt đầu từ bạn nào nào. So, who first? Yeah, yes. One. Just one idea. Oh, idea. One I idea. told you, right? Idea. So you just. Bạn nói chỉ bạn nói lên. Your idea. Bạn chỉ ghi bạn thôi. I told her. I told that if the teacher is happy, he will transfer his energy that he has been doing into the. Một ý Just rất one ngắn, idea. ngắn trong vòng 3 từ. Energy. Trong vòng 2 đến 3 từ. The energy. Ok, có năng lượng. Đây là tiếng Anh nha. Just Có năng lượng. short in 3 words. Yes. So short, pre-involvement before the class, involvement with the kids before the class, Yeah, warm up with warm up. warm up. Warm up. Ý thứ hai là warm up. Ok. We are the same team. No, different. Oh, everyone. What you say? Your idea. Okay. So what we say is, the teacher needs to be cooperative. Cooperation. Cooperation. Hợp tác với người học. Ok, là hợp tác. Being cheerful and friendly. Thân thiện. Thân thiện. Ok. I was actually discussing with her about the same thing. If the teacher is innerly happy, then Vui vẻ. Ok, vui vẻ. so he will come up with more creative ways for the class to engage. Sáng tạo. Sáng tạo. Also, if he's satisfied with everything. One idea. Just one idea. idea. Yes. Thesis like The teacher should be happy first. And if the teacher is embarrassed by the student, then the student would be Patience. embarrassed. Confidence. Patience. What she means is confidence. Confidence or patience. Confident. Yeah, Paula. I think it's like most basic. It's to want, to be willing to teach. Yeah. Sẵn sàng dạy. Sẵn sàng dạy. Nhiệt tình đó. Sẵn sàng dạy. Great point for Good. No, it's like you to, like that you want to teach. Thật sự muốn dạy. Ok. Tiếng Việt là nhiệt tình đó. Sẵn sàng. It's the meaning in Vietnamese and enthusiasm. Oh, You have motivation to teach them. Dung thì sao? Ý kiến của Dung thì sao? Theo em là
mình phải chuẩn bị sẵn sàng như là Chuẩn bị mình tốt à? dạ đúng rồi. Ok, chuẩn bị tốt. Ok, thế còn là An thì sao? Làm thế nào để có một giờ giảng happy? Cũng như là mọi người thì em chuẩn bị rất là kỹ. Còn ý kiến nào khác không? Còn nhiều cách lắm. Suy nghĩ về những cái mà mình sẽ có thể là gặp mà không có đúng ý mình như là mình đã chuẩn bị trước. Đúng rồi, để gọi là dự phòng những phương án. Ok. Dạ, thế còn Nhung thì sao? Ý của bạn là There's some ways to deal with unexpected. được chứ, đúng không? Người giáo viên hạnh phúc. Bản thân mình phải là người giáo viên hạnh phúc. Ok, em dịch cái ý của Nhung cho bạn của Minh cho các bạn đi nghe. So I can tell that I agree with all of you that the teacher must be happy first, so you must happy about yourself. So you can transfer your Ý happiness của to An là your dự phòng learner. cái tình huống, tức là ví dụ như mất điện hay là gì đó, tức là dự phòng cái tình huống đột xuất đó. Cái tình huống đột xuất đó, đúng rồi. Thế còn Vi thì sao? Vi thì sao? Kiến thức tốt, ok, chính xác, kiến thức tốt, em dịch cho mọi người cho ý của Vi. Knowledge, ok. This is how the kids feel with us. Mai đi. Thêm ý nào không? Thêm ý nào không? Anything else? Yeah, I was thinking about something. Be ready to change the plan. Có khả năng để thay đổi cái kế hoạch ban đầu. Đúng rồi, chính xác, linh hoạt. Flexibility. Linh hoạt. Yeah, Em nghĩ từ linh hoạt là rất chính xác. Kế hoạch và sự thay đổi, linh hoạt rất tốt. Tiếp. Don't judge students. Không có bình luận về cái học sinh không. Không phê phán, ok, rất tốt, không phê phán. What's that? Unbiased. Do you know what was Unbiased. वही बोला Not taking sides. every child is equal to a teacher. Non-judgment. non judgmental Có những gì mới công bằng. Công bằng, ok, đi dùng công bằng rất tốt. Mình nhớ đánh số nha, công bằng 14. Dạ, tiếp, em không kịp hả? Đây bên này có đến 14 Now rồi. you can judge. Em nhớ để số 11 bên này ăn rồi. Đó, số 11, ok. Chúng ta ghi luân phiên, đúng rồi. Active. Active usage. Any else? energy is active. You are taking my points. Anything else? Yeah, Pictures, videos, songs. Đúng rồi, pic video, đúng rồi. Đó, đi số 13 là video, đây không phải số 13, video số 14. इसको लेना चाहिए एक सीखने Ok, em đi lại ra là not just. Còn gì nữa? Punctual. punctual Punctual. punctual like on time On time. Punctual. Đúng giờ, ok. Đúng giờ. Time management as well. Be consistent. Trước đó chúng ta sẽ trao đổi về cái sự đúng giờ. Consistency. हो गया खत्म हो गया I don't see. Regularity. You must keep your direction, your idea consistent. Cái ý đúng giờ ghi chưa? Đúng giờ ghi chưa đã? Yeah, Ok, đúng giờ rồi đúng không? Yeah, be consistent. I don't know the word. I only know consistent. Người giáo viên đến đúng giờ là như thế nào? How do you think about punctual? A teacher came to class on time. How do you think how is on time? Ví dụ 8 giờ dậy thì mấy giờ đến là đúng giờ. For example, you have a class at 8. So how is punctual? The teacher should always come before the student. We have a class in our college where the teacher comes at 9 o'clock. If the class is at 9 o'clock, he doesn't come early, he doesn't come late. He's on the time, 9 o'clock. Tới đúng cái chính xác cái giờ. And he won't allow any student who comes 1 minute or 10 seconds also to be late. Ok, ý của Miss là đúng hơn. Đến trước học trò. So him come before the student. Đến trước 15 phút. Đến trước 15 phút. 15 minutes. Mới là giáo viên đúng giờ. It's a punctual teacher. Dressing. Ok, chúng ta đã có 17 ý kiến. So we have 17 ideas. Cảm ơn Vi và Minh. Xin một tràng pháo tay cho Vi và Vi. Cảm ơn. Chúng ta hãy nhìn lên đây. So look at this Last one. one. Trong ít phút có rất nhiều ý. We have a lot of ideas in just a few minutes. Các bạn chọn ý nào là ý quan trọng nhất để tạo nên một giờ giảng happy? So
chọn tối đa ba cái quan trọng nhất cho cái ý này. So let's choose 3 ideas that you think it is the most important to make a class happy. 3 ý quan trọng nhất tạo nên một giờ giảng hạnh phúc. 3 ideas in Energy, enthusiasm, creativity. Từng người. It should be a group or individual. You have to choose 3. câu trả lớp là chị chọn 3 Mời một bạn. Just one representative. Just one. Can we discuss? 1 minute. Một người chọn 3 cái. Okay. Each. One choose 3. Oh, one. Okay. Bạn chọn 3 cái nào? Me? So a teacher needs to be confident. Tự tin. Confident. 6. Okay, 6. He needs to have enthusiasm to work. And he needs to come up with creative ideas to teach the children. Creativity. Sáng tạo. Ok, cảm ơn. Một bạn nữa. One more person. Bạn có ý nào khác không? Đây là 10. Happy teacher. còn giáo viên hạnh phúc. Energy. And 13. Non-judgment. No, 13. Không phán xét. Ok, good idea. Chúng ta có rất nhiều cách. We have a lot of ways. Cách nào cũng tốt hết. Each way is very good. Mà các bạn đã chọn các cách sau là quan trọng nhất. Yeah, and this way is that you choose is the most important ways. Mỗi người có lựa chọn riêng. Everyone has their own choice. Với bạn điều gì là quan trọng? So, to you, which is the most important? Đó là điều quan trọng. So, what you think important is the most important to you? One word of these? Yeah. Yeah. Just what you think it is important, so it's important. The willingness, the enthusiasm. Bạn quan trọng thì bạn sẽ đầu tư vào cái đó. When you think which is important, you will spend your time to develop this point. Ok. Tôi xin bổ sung thêm. And I will add in something. Để có một giờ giảng happy, chúng ta phải hiểu người học. So first you need to get to know who is your student. Tâm lý người học. How they thought. Nhu cầu của người học. And what they want or mong đợi của người học. Desire. Yes. One. Cái thứ hai là chúng ta phải chuẩn bị bài tốt. Các bạn đã nói rất đúng. Chuẩn bị bài tốt. So we need to prepare maximum. Đây. Ý đầu tiên đó là chỉ chọn tối đa 3-5 nội dung. 3 to 5 main topic. Không tham nội dung. Don't prepare so much content in a class. Nhiều giáo viên cho quá nhiều. Many teachers prepare a lot of knowledge and main idea in a class. Vì người học không tiếp thu được. And so that the student couldn't attend. Họ nghe rồi họ quên. They just listen and then forget. Ý thứ hai đó là phải có nhiều cái hình thức thể hiện. Có nhiều hình thức thể hiện đây này. Lúc đấy cái chỗ đây đâu rồi? Các bạn có nói rồi đó. Có nhiều cái hình thức, có nhiều cái phương pháp, đúng rồi. Có nhiều hình thức, có nhiều phương pháp thể hiện. We need to have a lot of forms to present your lesson. Có nhiều phương pháp sư phạm. A lot of educational methods. Một buổi dạy không thể một phương pháp. And you can't use one method for every class. Các bạn đang quan sát tôi làm và các bạn đã thấy là tôi đã trải qua 3 phương pháp rồi đấy. So as you observed her, so she uses 3 methods in just. Cái nội dung thứ ba đó là phải có minh họa, sinh động, trực quan hóa bài giảng. Đây chính là đây. Trực quan hóa bài giảng. You need the material to describe your lesson very lively. Chuẩn bị nhiều tranh ảnh. Prepare a lot of pictures. Chuẩn bị nhiều những cái dụng cụ để minh họa. Teaching tools. Ví dụ ta dạy về vùng riêng tư của trẻ, ta phải có một con gấu bông. So if you teach about genitals to the kid, you need to have
Teddy Có bear. búp bê. Teddy bear. A teddy bear. So Yes. yeah, maybe the teddy bear. Yes. Or a doll. Một cái con búp bê. A teddy bear. Or Hay là một cái hình ảnh trên slide. Or the picture on the slide. Một vài hành vi xấu chúng ta cũng phải có hình ảnh trực quan cho người học thấy. So some bad behaviors, you need to have the picture to show the children to know that. Yeah. Đấy là khâu chuẩn bị thôi. It's just the preparation. Cái ý thứ ba đó là phải giao tiếp với người học. So you need to communicate with your student. Giao tiếp với người học là rất quan trọng. Các bạn nói ý này, liên quan tới cả cái ý này nữa, ý này. Và cái này là chuẩn bị tốt rồi. Nó đều liên quan tới việc tương tác với người học. Giao tiếp là tương tác. So some AIESEC is that you need to cooperate with your student. Quan trọng nhất đó là thân thiện, cởi mở và biết lắng nghe. The most importantly, you need to be friendly, open-minded, and can listen well. Thứ hai đó là khen ngợi, khuyến khích. Accomplish and give rewards. Nhất là trẻ em rất thích điều đấy. Especially children. Có quà. Yeah, awards. Mà tôi hay mang sách để tặng quà. And he often bring books to rewards. Yeah. Cái thứ ba đó là hãy hỏi người học sau giờ giảng. So you need to ask the student how they feeling your lesson, how they feel your lesson, so that you can improve your lesson in the next class. Người học sẽ cho chúng ta biết chúng ta cần làm gì để thay đổi tốt hơn. So they will tell you that you have to, which things you need to do to make it better. Người học rất thông minh. Yeah, the student is very Kể cả smart. cái em bé nhỏ xíu, Including the very small kids. nó sẽ nói là nó thích điều gì và nó nói nó không thích điều gì. Yeah, small kids will tell you that what they like and what they don't like. Và chúng ta sẽ biết để điều chỉnh bài giảng của mình. And you will know to modify your lesson. Đấy là ba điều. Ba điều đầu tiên. This is the first three things. Và đây là 5 nguyên tắc giảng dạy. So we have 5 rules in teaching. Bất cứ giáo viên nào muốn giảng thành công phải đảm bảo được 5 nguyên tắc này. Any teacher wants to be successful in teaching, you need to follow 5 rules. These 5 nguyên tắc này rules. đã viết một bài riêng trong cuốn sách này. So we have 5 rules in this book. Bây giờ tôi sẽ nói ngắn gọn thôi. So we can have a brief. Số 1 đó là phải liên hệ thực tế. First, you need to make a connection with the reality. Thực tế và thực tế. Must be really reality. Mình hãy dùng những câu chuyện thực tế trẻ đang bị xâm hại ở đâu đó trên Việt Nam hoặc là trên thế giới. You need to use the real story that the kids have. A certain kids have be abused in this country or everywhere in the world. Nên các bạn sẽ phải cập nhật những cái ca mới nhất về xâm hại tình dục tại Việt Nam. You need to update the very new situation case that the child about child sexual abuse. Ví dụ sáng nay báo Thanh Niên. This morning in the newspaper. Một người chú say rượu đã xâm hại chính cháu của mình. An uncle with alcohol that sexual abuse his daughter. Và hôm qua, Yesterday, báo Phụ Nữ đăng on newspaper. Một thanh niên 17 tuổi 17 guy. Xâm hại bé gái là em gái của mình. Xâm hại em gái của mình. Yeah, abused his sister. 4 lần. Younger sister 4 times. Sau mỗi lần xem phim sex. Each time, after each time he watched porn. Đó, thì các bạn phải cập nhật để nói cho trẻ nghe. So you need to update all the new information to tell kids. Để nó biết, nó cẩn thận hơn. To make them feel, to make them like more careful about themselves. Yeah. Cho nên dạy học là phải luôn luôn cập nhật tin tức. So updates is very important in teaching. Yeah. Cái nguyên tắc thứ hai rất quan trọng, đó là tạo không khí tích cực. We need to create a positive atmosphere, a friendly atmosphere in the class. Cái trái tim này là trái tim của ai? So do you think who is the heart? Heart is Teacher, ok. Chính xác ý này đây.
Chúng ta phải có, giống như bạn này, bạn nói lúc nãy giáo viên là sẵn sàng giúp đỡ, sẵn sàng giảng. Lúc nãy bạn ấy trả lời. So, Paula đã nói. as Paula said, the teacher may have to willing to teach. Yeah, chúng ta phải là người tâm huyết với vấn đề này. We need to be very enthusiastic. Các bạn hãy nhớ mục tiêu của các bạn đi chia sẻ về xâm hại tình dục ở Việt Nam là gì? You need to remember your purpose when you're teaching about sexual abuse in Vietnam. Có phải các bạn muốn học sinh trẻ em an toàn hơn không? Do you want the kids more safer? Yes. Yeah. Ok. Đó, thì khi mình toàn tâm toàn ý thì mình sẽ có được cái tin này. Yeah, when we are very enthusiastic, we have that heart. Nhưng mà như thế chưa đủ. But it's not enough. Mà còn cần có kỹ thuật tạo ra những cái hoạt động làm cho lớp vui vẻ. So we have to be very skillful to make the class Và trong này happy. có đến 10 mấy kỹ năng giúp cho lớp vui vẻ. And in this Rất we nhiều. have more than 10 to teach the kids. Yeah. Cách tổ chức trò chơi, How to organize games, cách đặt câu hỏi để người học trả lời, how to make a question for the students, nụ cười của giáo viên. how to smile. Ok. Cái nguyên tắc thứ ba, trực quan hóa. You need to listen. Mọi thứ phải được nghe và nhìn. Everything needs to be listened and seen. Người Việt Nam của chúng tôi có câu nói là khi tôi nghe tôi sẽ quên, khi tôi nhìn tôi sẽ nhớ, và khi tôi làm tôi sẽ hiểu. Yeah, in Vietnamese we have a sentence, a quote that when we listen we will forget, but when we see we will remember, and when we practice we will understand. Yeah. Cho nên video và hình ảnh rất quan trọng. So this is very important. Yeah. Thực nghiệm cho người học nhìn rất quan trọng. Thực nghiệm tức là làm cho người học thấy. So make everything obvious is really important. Nhất là trẻ em, nó sẽ hiểu nhanh hơn qua hành vi. Yeah, especially the kids, they will understand more about the behaviors. Dạy trẻ em càng ít lý thuyết càng tốt. The less knowledge, the better. Hãy biến thành những hoạt động. Make it into activities, Trò chơi, games, tình huống, situations, đóng kịch. and role plays. Yes. Nguyên tắc thứ tư nó liên quan đến câu cuối cùng mà bạn vừa nói đấy. Khi tôi làm tôi sẽ hiểu đấy. This is the fourth one is that you need to encourage the student to do by themselves. Cho người học làm. Let they practice. Ví dụ cho người học suy nghĩ. Let them think. Cho người học phát biểu như vừa rồi. Let they volunteer. Đây là phương pháp nêu ý kiến lên bảng. Phương pháp nêu ý kiến ghi lên bảng. This is the method that you have idea and we will take notes your idea on the board. Yeah. Cho người học tham gia vào các vai diễn. So let the student join in the role plays. Cho người học đầu làm việc nhóm. Let the student work in team. Yeah. Đấy là nguyên tắc thứ tư, khuyến khích người học tự làm. Encourage them to do everything by themselves. Khi họ làm họ mới nhớ. When they practice, when they do, they will remember. Nguyên tắc của sư phạm là người ta học ít mà người ta làm được tốt hơn người ta học nhiều, người ta quên hết. Yeah, the key idea is that when you study less but you can practice, this is better than you study a lot you couldn't practice. Ok. Yeah. Nguyên tắc thứ 5 đó là chốt lại, nêu chốt. Yeah, Chốt lại nội dung ôn bài. we need to get the key idea at the end of the lesson. Nhắc lại kiến thức đó. To review the knowledge that you have taken. Cái mỏ neo này là hình ảnh con thuyền mà nếu nó không có mỏ neo nó sẽ không đứng lại. A boat without this couldn't stand. Nó sẽ trôi vô định. They will flow everywhere. Kiến thức cũng thế. The knowledge is that. Kiến thức cần phải được neo lại. Yeah, the knowledge need to be make them to easy to remember. Yeah. Và với trẻ em thì hãy neo lại bằng trò chơi. With the kids, you should remind them by games. Trong này có trò chơi gọi là đeo kiến thức vào câu đố. So this
In this book we have Phương pháp neo kiến thức bằng câu đố. we have a method that you can make the kids remember by give them the quiz. Nó tạo ra trò chơi giữa hai nhóm, lớp sẽ chia thành hai nhóm. So we have divided the class into two groups. Giáo viên sẽ có một số câu hỏi để ôn bài. So we have some questions to review the lesson. Đáp án chỉ có đúng và sai. The answer is just yes or no. Và nhóm nào trả lời nhanh nhất, đúng nhất thì nhóm mới được điểm. Which group has the fastest answer and the right answer is the winner. Và sau đó nhóm nào được nhiều điểm nhất thì nhóm nó chiến thắng. And which group has the highest point is the winner. Và chúng ta sẽ có quà cho cái nhóm đó. And we have awards for that group. Quà có thể là một tràng pháo tay của cả lớp. Awards can be applause of the whole class. Có thể là quà là nhóm thắng sẽ được yêu cầu nhóm thua làm cái gì đó. The reward can that the winner can require the loser to do something. Hoặc chúng ta có chuẩn bị món quà vật chất là một thùng kẹo nho nhỏ để chúng ta tặng. Or we can prepare a box of candy to give them. Yes. Chúng tôi rất thích chuyên gia Đức đã từng dạy tôi, họ mang sang rất nhiều kẹo sô cô la Đức và họ tặng chúng tôi. A German professional bring from Germany a lot of chocolates to give the students. It's very exciting. Người lớn còn thích thì trẻ em còn thích gấp 3 lần. Adults like, so the children like 3 times. Yes. Đó là trò chơi. Một ví dụ nhỏ thôi. It's just a small example of this. Yeah. Đấy là 5 nguyên tắc, xin mời mọi người quan sát lại. Em dịch cho mọi người lại, nhắc lại từng So nguyên tắc there's một. 5 rules. First, you need to make a connection to the reality to make the atmosphere positive. And this is see and listen and practice. And this is practice. Practice. Let the student do what they learned. And this is the make them remember, review. Yeah. Có ai đã có câu hỏi gì không? Do you have any questions? Ai có hỏi gì không? Hiểu cùng nhau thống nhất đúng không? Ok đúng không? To understand. Hãy nhớ lại những gì tôi vừa làm từ đầu đến giờ. Tôi đã dùng những phương pháp nào? Remember what she did from the beginning from the beginning to now. Which method did she use? She used different methods for teaching. Like she used the blackboard, she used PPT, she used. So we have to get from the 5 methods. Yes. So just say what you think. Từ đầu đến giờ đó, từ lúc 1 Which rưỡi đến giờ. methods she used from the beginning to. She encouraged us. Yeah. Early connection. She made connection with us. Yeah. We introduced ourselves, so if she made a connection with us, she told us. She told us about the stories from today's newspaper, so that was the reality check. Then she made us play this game, so it was encouraging us to do things. Encouraging us to do things. She made us play games and encourage us practice. And now we are repeating everything, so we are repeating and reviewing everything. So the practice, we're practicing it all. Đúng rồi. Phương pháp mà tôi làm ở đoạn này này, đó là phỏng vấn nhanh. So the method here is that quick interview. The method here is that you tell about yourself is quick interview. Nếu nó tắt thì quay lại, nếu nó tắt thì đi ra. Dạ không còn. Cái phỏng vấn nhanh đi trước kia. Còn phương pháp dưới này tôi dùng đó nêu ý kiến khi bạn. So this method is that you have the idea and we take notes on form. Đều được ghi có kỹ cụ thể cách làm trong cuốn sách này. There are details, more details you can find in this book. Nếu các bạn tò mò, bạn sẽ dịch cho các bạn sau về hai phương pháp đó. If you feel curious, I can translate later. Phương pháp của đoạn đầu này là làm quen. This is make close. Đó, như bạn này nói đó là kết nối và hiểu người học. Connection and understand the listener.
Còn cái mà bạn kể ra nó thuộc về kỹ thuật nhiều hơn. Ví dụ kỹ thuật tôi đưa ví dụ, kỹ thuật tôi tương tác với các bạn, kỹ thuật tôi làm quen với các bạn, nó là kỹ thuật nhiều hơn là phương pháp. That you have Những cái tiểu listed. tiết thôi, những cái chi tiết nhỏ trong phương pháp thôi. That you have listed is that some ways she used to in a method. In just one method. Yeah, trong một phương pháp có nhiều kỹ thuật. In one method, you will have a lot of ways. Và khi các bạn được thực hành các phương pháp này, các bạn sẽ có một cái sự chuyên nghiệp trong khi thực hành. So when you practice those methods, you will have to be very professional. Yeah. Và mỗi phương pháp chúng tôi phải dạy riêng một buổi. And each method you will have one session. Cái cách dạy phương pháp là gì? Tôi làm mẫu cho các bạn, tôi dạy một nội dung bằng phương pháp đó. So how to use the method? She will make a model. Sau đó tôi giải thích phương pháp đó rất là ngắn. Then she will explain that method. Sau đó tôi cho các bạn giảng một nội dung chuyên môn bằng phương pháp vừa rồi. So she lets you to explain and teach by that method. Mỗi bạn sẽ lên đây là một giáo viên. Each of you will stand here to be a teacher today. Dạy trong vòng 15 phút, 20 phút. And you will teach in 15 or 20 minutes. Và tất cả chúng ta sẽ đóng vai học trò. And the remaining people will be the students. Đó, còn hôm nay thì chưa làm được điều đấy. But today we have not enough time to do that. Hôm nay là buổi giới thiệu thôi. It's just the introduction. Và đặc biệt chia sẻ kinh nghiệm giảng dạy về phòng tránh xâm hại. And sharing the experience in teaching kids avoid sexual abuse. Giới thiệu các bạn một chút xíu những phương pháp mà tôi đã dạy trong bài hôm nay: hỏi đáp, phỏng vấn nhanh, đưa những phiên bản, thuyết trình. Đó, nếu kể chính xác là tôi đã làm 4 phương pháp này. So the exact methods she used today is that ask an answer and quick interview and give the idea so we can take note on the board, and the last one is presentation. Phương pháp thuyết trình không quan trọng không? Do you think the presentation is important? Yes. Nói cho người khác thích. To make the other like your words. Nói cho người khác hiểu. To make other understand. Nói cho người khác làm được. And make the others can do. Khó không các bạn? Is it difficult? Yes. Khó không? To make others know what you want and practice what you teach them. Is that difficult? Yes. Và chúng ta cần nhớ một vài cái cụm từ quan trọng sau đây. You need to remember some quotes, some phrases. Has, hurt, had. Ba từ này tôi viết ở đây các bạn hiểu ý của nó không? Do you understand the three words? Chúng ta dùng phương pháp gì thì tùy chúng ta, mỗi người có cách riêng. Everyone has their own way to teach. Chúng ta có hàng trăm phương pháp. We have hundreds of methods. Hàng ngàn kỹ thuật. Thousands of ways. Mỗi người có một nghệ thuật riêng. Everyone has their own art in teaching. Nhưng mục đích làm sao phải nói cho người khác hiểu. Has, kiến thức phải đi vào đầu họ. So, but all of the methods you will need to make the audience to be understand, and the knowledge will come to their head. Ví dụ chúng ta nói dễ hiểu và nói bằng những cái hình ảnh minh họa, trẻ em sẽ dễ hiểu hơn. When we use simple words and have description like video pictures, they make the student more easy to understand. Nhưng làm sao cho trẻ em thích? But how can we make them like your lesson? Love the lesson. Đấy. So those activities make them like the lesson. Thích. Và nó liên quan đến điều này. Nó liên quan đến điều này. Nó liên quan đến điều này. Và đặc biệt nó liên quan đến điều này. Ok. Làm sao cho người học có thể làm được? So how can they practice? Học xong họ về họ phải áp dụng được. So after they learned, after learning they can practice into their life. Khó không? Is it difficult? Is it hard to make the student practice to their life? Dạy trẻ biết tự bảo vệ bản thân. Teach them how to protect themselves. Dạy trẻ không xâm hại người khác. Teach them
don't abuse others. Dạy trẻ biết khi gặp nguy hiểm thì nó biết chống cự lại. Teach them how to escape and can react to in dangerous situation. Dễ hay khó? Easy or difficult? It's difficult. Yes. Ok. Hãy nhớ 3 điều này nha. Remember 3. Ok. Và có 3 cái kinh nghiệm mà tôi 3 từ này á thì tôi nhờ bạn ghi biết dùng. Tự tin. So we have three experiences Tự tin. to make 3 little country. Tự nhiên. Confident. Tự chủ. Naturally. Tự chủ là làm chủ bản thân. And self. Maybe you have to lead yourself. I don't have to. Self-confidence. Self-confidence. Tự chủ là khả năng quản lý cảm xúc đấy các em. Self-control. Equi, you know how to control your emotion. Yes. Self-control. Self-control. Yeah. Đây là 3 bí quyết mà chúng tôi gọi trong tiếng Việt nó là 3 tự. Tiếng Việt là 3 tự. So this is 3 methods that in Vietnamese we have 3 tự. That means confident, tự tin, and naturally tự nhiên, and self-control, tự chủ. Ok, các bạn học tiếng Việt rất nhanh. Đây là bí quyết 3T, 3 tự. Và một giáo viên muốn giảng giỏi á, thì cần có 3 cái tự này. If you need to be, if you want to be a good teacher, you need to have 3 tự. Yeah. Mình có 3 tự này mình sẽ làm được 3 cái điều này. If you have that, if you have 3, you will can do 3 words. Cái tự chủ này này, nó liên quan tới cái ý này. Self-confident related to this matter. Nó có rất nhiều tình huống không biết trước được. Có rất nhiều. There are a lot of situations that we couldn't know. Ví dụ các bạn đến một trường học nào đó và họ lại có cái sự cố gì đó, như mất điện chẳng hạn. When you come to the certain school and the electronic is loose. Trong khi các bạn đã chuẩn bị file để chiếu. When you when you prepare a lot of videos or picture to show. Các bạn có kế hoạch dự phòng không? Do you have the plan or the backup plan? Các bạn có bình tĩnh không? Are you calm? Các bạn có giữ được vui vẻ không? Are you happy? Các bạn có giữ được sự tự tin nữa không? Do you feel confident? Ok. Đó, nó liên quan tới đây. Và rất nhiều tình huống bất ngờ khác. A lot of sudden situation can happen. Điều kiện ở Việt Nam khó khăn hơn các nước rất là nhiều. The educational condition in Vietnam is more difficult than other countries. Nó khác hoàn toàn với điều kiện ở nước các bạn. And maybe it's very different from your country. Đúng không? Rồi bây giờ tôi xin phỏng vấn nhanh các bạn. Điều gì khó khăn nhất khi mà bạn giảng dạy kỹ năng phòng tránh xâm hại ở Việt Nam? Cái khó khăn đó. Chị có hỏi không? I have a question for you that what difficulty you think what difficulty you have when you came to the class and teach the children how to protect themselves? Language. Với tôi cũng thế, để vay các bạn đang. Còn gì nữa? Technology. Công việc. Technology cụ thể là gì? Many times they không có cái rất nhiều nơi không có máy chiếu. I think the sensitivity of topic is more difficult than the language. Cái chủ đề cái sự quan trọng hơn là cái ngôn ngữ. Còn khó khăn nào nữa không? Anything else? Anything different? Yes, you. Ví dụ như nãy các bạn nói là các bạn muốn một cái kỹ thuật điều khiển lớp học lớp đông và nó lộn xộn đó. As you told us in the beginning of the class that you want to control the class when the student run around the class. Yeah, nó không tập trung, nó chạy nhảy. They don't pay attention to your lesson. Đúng không? Và trong này có một cái kỹ năng gọi là kỹ năng quản lý lớp học. So we have kỹ năng điều khiển lớp học. Ability to control the class in this book. Nếu tôi được dạy các bạn ít nhất trong vòng 3 năm ngày. If I can teach you from 3 to 5 days. Với một cái lớp đông hơn một chút xíu nữa. With a more round. Các bạn sẽ nhìn thấy cách mà tôi làm.
so you can see the way she did. Bây giờ thì không mô tả được, Now at that time we couldn't describe more. chỉ có nhìn thì mới hiểu thôi. Just use your observation to understand. Nhưng mà nó phụ thuộc vào độ hấp dẫn của chúng ta. So but it depends on your attraction. Nếu các bạn tổ chức những hoạt động tốt, If you organize the activities trò chơi hấp well dẫn, and attractive games, phong cách của các bạn linh hoạt vui vẻ, the flexible style, thì thường là người học sẽ hợp tác với các bạn. and the student will cooperate with you. Và đặc biệt cái sự tự tin của các bạn này, And especially your confidence. nó sẽ tạo ra một cái uy lực, Your confidence quyền lực á. will make you powerful, Yes. Và người học sẽ theo các bạn. and your student will follow your lesson. Nếu các bạn thiếu điều đấy, If you trẻ em lack sẽ không nghe lời confidence, các bạn, the student won't listen to you. đúng không? Nên vì thế cái ba cái chữ tự đấy rất là quan trọng. Three is very important. Yeah. Rồi, cảm ơn em. Tôi cứ giới thiệu ngắn gọn một chút xíu trước khi chúng ta chia sẻ cái cụ thể kế hoạch bài giảng phòng tránh xâm hại. Tôi chia sẻ một chút xíu thế nào là phương pháp xâm phạm tích cực. So how is the positive educational methodology? Is that a question? No, she's asking like. Phương pháp xâm phạm tích cực là lấy người học làm trung tâm. So you make your student be the center. Mọi hoạt động đều vì người học và cho người học. Yeah, every activity is that you think about your student and it's good for your student. Và từ người học. And from the student, from their requirement. Kiến thức mà chúng ta tạo ra đây là của các bạn, không phải của tôi. And the knowledge here is that you create is your knowledge, not hers. Đúng không? Và giáo viên phải là người làm sao cho người học nói ra được. And the teacher will be the one who can make the student speak out. Khoa học ở đấy là nghệ thuật sư phạm. That is the educational method. Yeah. Cái thứ hai đó là dạy cái người học cần chứ không phải dạy cái chúng ta có. So you need to teach the kids what they need to have, not what you have in your mind. Okay. Mỗi một đối tượng học sinh khác, muốn khác nhau. Each student wants the different things. Cho nên tại sao chúng ta có cái bài đầu tiên là hỏi tên các bạn và hỏi các bạn muốn gì. So that's why we have this section to ask your name and what you want. Lớp mình ít thì tôi hỏi tất cả. In the small like this, we ask all the students. Nhưng mà lớp nhiều tôi chỉ hỏi vài bạn thôi. But in a crowded class, we just ask some. Hoặc tôi chia nhóm. Or we divide in groups. Và sau đó mỗi nhóm nói đại diện một ý thôi. And each group has one representative to tell the idea of those groups. Yeah. Nắm bắt nhu cầu người học là rất quan trọng. To get the requirements of the student is very important. Lúc nãy ký trong 3 ý đầu tiên á, để giờ hạ giảng hấp dẫn á, ở số 1 là tìm hiểu người học. In the three ideas to make the class be happy, that first you need to get to know each other, your students. Các bạn có biết là lúc hôm nay tôi khó khăn thế nào không? Do you know how difficulty I have today? Cái người liên hệ với tôi á, không phải là language có bạn nam rồi. Cái người liên hệ với tôi không cho biết là toàn là các bạn nước ngoài và tôi phải giảng theo cách là vừa giảng vừa phiên dịch thế này. Tôi không hề biết điều đấy. Christina didn't tell her that we have foreigners here today, so she just prepared the class. So she thought that the student be Vietnamese people, so she just prepared the class in Vietnamese. Đây, Rick. It is the risk management. Và tôi phải thay đổi ngay lập tức kế hoạch bài giảng của tôi. So I need to change immediately my plan to teach you. Yeah, đấy là cái khó. Yeah, nhưng mà tôi hỏi các bạn thì tôi có thể biết được rồi. So it's very difficult, but when she asks you, she knows how to teach you. Yeah. Cái thứ ba đó là cái quan trọng nhất của phương pháp sư phạm á, đó là làm sao cho người học tham gia vào bài giảng của mình tích cực. So how to draw attention of them, to how to encourage them to join your lesson positively. Và cái thứ tư đó là có nhiều phương pháp kết hợp lại. You need to combine a lot of methods together. Đó là 4 ý quan trọng. It's very four important items.
Dạ, đấy là cái nội dung, cái quan điểm rất là trọng tâm của cuốn sách này. Chúng ta phải làm được 4 điều này. This is the key ideas of this book. Four things on the screen. Giới thiệu các bạn một loạt cái phương pháp sư phạm, phương pháp thuyết trình, This is a lot of methods. hỏi đáp, Like presentation, thảo luận, ask answer, làm việc nhóm, discuss, team working, tình huống, situation, đóng vai, play roles, trực quan hóa, make reality, công đoạn, tức là chia đoạn bài giảng ra đấy, công đoạn, chia đoạn, divide your lesson, sàng lọc, and filter, phân loại, filter that how can I say, make it into the same kind. Yeah, đúng và sai, đó, tốt và xấu, phân loại. You need to distinguish right and wrong. Cho trẻ dùng cách này với trẻ rất là phù hợp. Yeah, it is very suitable for the kids that you need to make something right and wrong. Phương pháp hỏi chuyên gia, Ask the professional. phương pháp về cá, The fish are warning. nhiều lắm, không cần gì hết đâu. Tất cả những phương pháp nó nằm trong này rồi. So a lot of methods that in the book, so you can find. Để các bạn biết là có rất nhiều công cụ để các bạn sử dụng. So that you can know that there's a lot of tools that you can use when teaching. Một buổi giảng các bạn phải tạo như là một bữa tiệc. A lesson you need to make it as a party. Càng nhiều món ăn thì người ăn càng thích. A lot of food, the cuisines, the attendee will be really excited. Và các bạn càng có nhiều phương pháp thì người học càng thấy hấp dẫn. And the more when you have more methods, the student or the attendees will like your lesson. Cũng giống như một bộ phim. Like a movie. Có nhiều cảnh thú vị. A lot of exciting thì người xem muốn xem tiếp. So that the watcher will want to watch the film continue. Và người giáo viên của chúng ta là ai? Giáo viên của chúng ta là ai trong bộ phim đó? And who is the teacher in the films? Giáo viên của chúng ta là ai trong bộ phim đó? Make a sample. You can compare the film like a class like a film, and when a film have a lot of exciting scenes, you will be very excited to watch it continually. So make the film like a class, and who is the teacher in the film? Oh, okay. Ai? Các bạn trả lời là ai? Các bạn trả lời ai? Câu trả lời các bạn là gì? Các bạn chưa trả lời mà. Chị đã hỏi là ai giáo viên là ai trong bộ phim đó. Nếu ví giờ giảng của chúng ta như một bộ phim thì giáo viên của chúng ta là ai? Vai trò gì trong bộ phim đó? So compare a class like a movie. So what roles of the teacher in the movie? Hero. Ai? Director. Director là gì? Ok, good. Thế nếu như bài giảng của chúng ta là bữa tiệc thì chúng ta là ai? So compare your lesson with the party. So the teacher will who is the teacher will be host. Host. Organizer. Ok. Hay là đầu bếp? Or a cook, or a chef. Ai tạo ra món ăn ngon? Who makes the good cuisines? Ok, đó, chúng ta hiểu ý nghĩa chưa? Chúng ta hiểu cái nghề giáo viên của chúng ta chưa? So do you understand what you will do when you are a teacher? Đúng không nào? Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có một hoạt động chung chứ. Trong cái hoạt động chung này các bạn có thể nghỉ giải lao một chút xíu. So we have a break. That's all right. Nhưng mà hãy nghe yêu cầu trước khi nghỉ giải lao. But you need to listen before you have a break. Yes. Bây giờ tí nữa sau 5 phút giải lao thôi nha. You have 5 minutes break. 5 phút được không? Is it okay to you? Yeah. Chúng ta sẽ xây dựng kế hoạch bài giảng. Kỹ năng dạy trẻ kỹ năng tự bảo vệ bản thân. So after 5-minute break, phòng chống xâm hại đấy. So after 5-minute break, you need to build a lesson plan to teach the kids how to protect themselves from sexual abuse. Nếu các bạn có 60 phút để giảng. If you have 1 hour to teach. 60 phút. 60 minutes.
Thì các bạn sẽ làm gì trong 60 phút đó? So what do you do in 60 minutes? Các bạn sẽ đạo diễn 60 phút đó như thế nào? What you direct your director your 60 minutes? Ok. Yes. Ok, rồi chúng ta nghỉ để làm 5 phút. So we have 5 minute break. 16 or 6? 60. 1 hour.